Trong khóa học thứ 3 của chuỗi 5 khóa học này, bạn đã thấy phân tích lỗi có thể giúp bạn tập trung thời gian vào làm những công việc hữu ích nhất cho dự án của mình như thế nào. Giờ đây, Beam Search là một thuật toán tìm kiếm gần đúng, còn được gọi là thuật toán tìm kiếm heuristic, và do đó, nó không phải lúc nào cũng xuất ra câu có khả năng xảy ra nhất. Nó chỉ theo dõi B bằng 3 hoặc 10 hoặc 100 khả năng hàng đầu. Vậy điều gì xảy ra nếu Beam Search mắc lỗi? Trong video này, bạn tìm hiểu cách phân tích lỗi tương tác với Beam Search và cách bạn có thể tìm ra liệu thuật toán Beam Search có phải là nguyên nhân gây ra vấn đề và đáng để dành thời gian hay không, hay liệu mô hình ERNN của bạn có thể là nguyên nhân gây ra vấn đề và đáng để dành thời gian hay không. Hãy xem xét cách thực hiện phân tích lỗi với Beam Search. Hãy sử dụng ví dụ về trên này. Vì vậy, giả sử rằng trong tập hợp phát triển dịch máy của bạn, tập phát triển của bạn, con người đã cung cấp bản dịch này, và Jane đến thăm châu Phi vào tháng 9, và tôi sẽ gọi đây là Y sao. Đây là một bản dịch khá tốt do con người viết. Nhưng giả sử rằng, khi bạn chạy Beam Search trên mô hình ERNN đã học của mình, trên mô hình dịch đã học của bạn, nó kết thúc với bản dịch này mà chúng ta gọi là Y mũ. Jane đã đến thăm châu Phi vào tháng 9 năm ngoái. Đó là một bản dịch tệ hơn nhiều so với câu tiếng Pháp. Nó thực sự thay đổi ý nghĩa, vì vậy đó không phải là một bản dịch tốt. Bây giờ, mô hình của bạn có hai thành phần chính. Có một mô hình mạng neuron, mô hình sequence to sequence, mà tôi sẽ gọi là, đó là mô hình ERNN của bạn. Nó thực sự là một encoder và một coder. Và bạn có thuật toán Beam Search của mình, mà bạn đang chạy với một số độ rộng beam. Và muốn tốt hơn, nếu bạn có thể quy lỗi này, bản dịch không tốt này cho một trong hai thành phần này. Có phải ERNN hay thực sự là mạng neuron đáng trách hơn, hay là thuật toán Beam Search đáng trách hơn? Và những gì bạn đã thấy trong khóa học thứ 3 của chuỗi là việc thu thập thêm dữ liệu huấn luyện luôn hấp dẫn và không bao giờ gây hại. Tương tự, việc tăng độ rộng beam luôn hấp dẫn, bạn biết đấy, điều đó không bao giờ gây hại hoặc hầu như không bao giờ gây hại. Nhưng cũng giống như việc tự thu thập thêm dữ liệu huấn luyện có thể không đưa bạn đến mức hiệu suất mong muốn. Tương tự như vậy, việc tự tăng độ rộng beam có thể không đưa bạn đến nơi bạn muốn. Vậy làm thế nào để bạn quyết định liệu việc cải thiện thuật toán tìm kiếm có phải là một cách sử dụng thời gian hiệu quả hay không? Vì vậy, đây là cách bạn có thể chia nhỏ vấn đề và tìm ra điều gì thực sự là cách sử dụng thời gian hiệu quả. Bây giờ ERNN, mạng neuron, tôi sẽ chỉ gọi là ERNN, thực sự có nghĩa là encoder và coder. Nó tính toán P của Y cho trước X. Ví dụ, đối với một câu, Jane đến thăm châu Phi vào tháng 9, bạn hãy cắm Jane đến thăm châu Phi vào. Một lần nữa, tôi đang bỏ qua chữ Hoa so với chữ thường bây giờ, đúng không, vân vân. Và điều này tính toán P của Y cho trước X, vì vậy, hóa ra là... Điều hữu ích nhất cho bạn nên làm tại thời điểm này là sử dụng mô hình này để tính toán P của Y sao cho trước X, cũng như tính toán P của Y mũ cho trước X bằng mô hình ERNN của bạn. Và sau đó xem cái nào trong hai cái này lớn hơn. Vì vậy, có thể phía bên trái lớn hơn phía bên phải. Cũng có thể P của Y sao nhỏ hơn P của Y mũ, thực ra là nhỏ hơn hoặc bằng. Trường hợp nào trong hai trường hợp này đúng, bạn sẽ có thể quy lỗi cụ thể này rõ ràng hơn. Bản dịch xấu cụ thể này cho một trong hai là ERNN hoặc thuật toán Beam Search có lỗi lớn hơn. Vậy hãy tìm ra logic đằng sau điều này. Đây là hai câu từ slide trước. Và hãy nhớ rằng, chúng ta sẽ tính toán P của Y sao cho trước X và P của Y mũ cho trước X và xem cái nào trong hai cái này lớn hơn. Vậy sẽ có hai trường hợp. Trong trường hợp 1, P của Y sao cho trước X do mô hình ERNN xuất ra lớn hơn P của Y mũ. Cho trước X, điều này có nghĩa là gì? Chả thuật toán Beam Search đã chọn Y mũ, đúng không? Cách bạn có được Y mũ là bạn có một ERNN đang tính toán P của Y cho trước X. Và công việc của Beam Search là cố gắng tìm giá trị của Y để đưa ra argmax đó. Nhưng trong trường hợp này, Y sao thực sự đạt được giá trị cao hơn cho P của Y cho trước X so với Y mũ.
Vì vậy, điều này cho phép bạn kết luận rằng beam search không thực sự cung cấp cho bạn giá trị của y tối đa hóa P của y cho trước x, bởi vì một công việc mà beam search đã làm là tìm giá trị của y làm cho giá trị này thực sự lớn, nhưng nó đã chọn y mũ. Nhưng y sao thực sự nhận được một giá trị lớn hơn nhiều. Vì vậy, trong trường hợp này, bạn có thể kết luận rằng beam search có lỗi. Bây giờ, còn trường hợp kia thì sao? Trong trường hợp 2, P của y sao cho trước x nhỏ hơn hoặc bằng P của y mũ cho trước x, đúng không? Và sau đó, bạn biết đấy, một trong hai điều này hoặc điều này phải đúng. Vì vậy, trường hợp 1 hoặc trường hợp 2 phải đúng. Bạn kết luận điều gì trong trường hợp 2? Trong ví dụ của chúng tôi, y sao là một bản dịch tốt hơn y mũ. Nhưng theo LNN, P của y sao nhỏ hơn P của y mũ. Vì vậy, nói rằng y sao là một đầu ra ít có khả năng hơn y mũ. Vì vậy, trong trường hợp này, có vẻ như mô hình LNN có lỗi và có thể đáng để dành nhiều thời gian hơn để làm việc trên LNN. Có một số sự tinh tế ở đây liên quan đến chuẩn hóa độ dài mà tôi đang bỏ qua. Và nếu bạn đang sử dụng một số loại chuẩn hóa độ dài, thay vì đánh giá các xác suất này, bạn nên đánh giá mục tiêu tối ưu hóa có tính đến chuẩn hóa độ dài. Nhưng bỏ qua sự phức tạp đó bây giờ, trong trường hợp này, điều này cho bạn biết rằng mặc dù y sao là một bản dịch tốt hơn, nhưng LNN lại gắn cho y sao một xác suất thấp hơn so với bản dịch kém hơn. Vì vậy, trong trường hợp này, tôi sẽ nói mô hình LNN có lỗi. Vì vậy, quy trình phân tích lỗi trông như sau. Bạn xem qua tập phát triển và tìm ra những lỗi mà thuật toán đã mắc phải trong tập phát triển. Và vì vậy, trong ví dụ này, giả sử rằng P của y sao cho trước x là 2 nhân 10 mũ trừ 10, trong khi P của y mũ cho trước x là 1 nhân 10 mũ trừ 10. Sử dụng logic từ slide trước. Trong trường hợp này, chúng ta thấy rằng beam search thực sự đã chọn y mũ có xác suất thấp hơn y sao. Vì vậy, tôi sẽ nói beam search có lỗi. Vì vậy, tôi viết tắt là B. Và sau đó bạn xem qua lỗi thứ hai hoặc đầu ra số thứ hai của thuật toán, xem xét các xác suất này và có thể đối với ví dụ thứ hai, bạn nghĩ rằng mô hình có lỗi, viết tắt mô hình LNN bằng L. Và bạn xem qua nhiều ví dụ hơn và đôi khi beam search có lỗi, đôi khi mô hình có lỗi, vân vân. Và thông qua quá trình này, sau đó bạn có thể thực hiện phân tích lỗi để tìm ra tỷ lệ lỗi do beam search so với mô hình LNN. Và với một quy trình phân tích lỗi như thế này, đối với mỗi ví dụ trong tập độ sâu của bạn, nơi thuật toán đưa ra đầu ra tệ hơn nhiều so với bản dịch của con người, bạn có thể cố gắng quy lỗi cho thuật toán tìm kiếm hoặc cho hàm mục tiêu hoặc cho mô hình LNN tạo ra hàm mục tiêu mà beam search được cho là tối đa hóa. Và thông qua điều này, bạn có thể cố gắng tìm ra thành phần nào trong hai thành phần này chịu trách nhiệm cho nhiều lỗi hơn. Và chỉ khi bạn thấy rằng beam search chịu trách nhiệm cho nhiều lỗi, thì có lẽ đáng để làm việc chăm chỉ để tăng độ rộng beam. Trong khi ngược lại, nếu bạn thấy rằng mô hình LNN có lỗi, thì bạn có thể thực hiện phân tích sâu hơn để cố gắng tìm ra xem bạn có muốn thêm EGUL hay không, hoặc lấy thêm dữ liệu huấn luyện, hoặc thử kiến trúc mạng khác hoặc một cái gì đó. Và rất nhiều kỹ thuật mà bạn đã thấy trong khóa học thứ 3 trong chuỗi sẽ được áp dụng ở đó. Vậy đó là phần phân tích lỗi sử dụng beam search. Tôi thấy quy trình phân tích lỗi cụ thể này rất hữu ích bất cứ khi nào bạn có một thuật toán tối ưu hóa gần đúng như beam search đang hoạt động để tối ưu hóa một số loại mục tiêu. Một số loại hàm chi phí được xuất ra bởi một thuật toán học như mô hình sequence to sequence, LNN sequence to sequence mà chúng ta đã thảo luận trong các bài giảng này. Vì vậy, với điều đó, tôi hy vọng rằng bạn sẽ hiệu quả hơn trong việc làm cho các loại mô hình này hoạt động tốt cho các ứng dụng của bạn. Cảm ơn bạn.